Hôm nay là một câu chuyện nhỏ dành cho em bé. Tiếng chuông nhỏ trước khi vào nhà. Chiều xuống, con ngõ nhỏ trở nên yên tĩnh. Trước cánh cửa gỗ của một ngôi nhà xinh xắn có treo một chiếc chuông nhỏ. Mỗi khi có ai đến, họ đều khẽ rung chuông trước khi bước vào. Một hôm, Thỏ con ghé thăm bạn. Thay vì chạy thẳng vào nhà, Thỏ dừng lại, nhẹ nhàng chạm vào chiếc chuông. Keng! Âm thanh trong trẻo vang lên. Bên trong, bạn Thỏ mở cửa với nụ cười ấm áp. Từ đó, Thỏ con luôn nhớ gõ cửa trước khi vào nhà người khác. Thông điệp dành cho em bé là biết xin phép trước khi vào thể hiện sự tôn trọng và lịch sự.